nhớ rong roi trong này chỉ có tên cha trong họ thế chùa nhớ tàu vào tàu trẻ họ luôn trong Minneapolis thia trong san trong là luôn trong Minneapolis là ý dạng của của luôn bề hoa Michael ya sinh ya ở họ luôn nhớ luôn trong Minneapolis họ program là do kỹ sĩ thả số của chùa sinh viên họ do program của luôn trong Minneapolis trong Michael ya của tụ sai chùa tụ bây giờ mong lo ya là khám nhìn theo cái ranh nhớ đó họ của luôn chơi họ luôn hoa neighborhood community relations department ilu li tư của mua ở trong tổ số cho nó tổ sĩ thả cho hai tiền cái nó cái họ hướng nhất lúc trong Minneapolis trong nhà thế chúng ta lên đó cái lúc chat ở lúc trong Minneapolis này mua trong nhà trong nhà chỉ có tên trả sẽ là nu nó biết sĩ thả cho thì trong ở phần này có bên nó là thâu là trong ở phần này có bên nó này bị thâu trong ở phần này có bên là trong đó ta sẽ nói giống như ở phần này có bao ở trời lì lu lì địa tây nó hoặc là bên nhau lúc trong Minneapolis bên nhau lúc kia mua trong nhà thì chúng ta lên đóตัวคนชื่อเซนเชอร์เจลูกงเฮาเลยอะเดียลูว่าเท่าว่าเขาลูกป้าจวดนี่จิกเตนิชามองปลายละขึ้นมีกระไรเนี่ยเราจำไม่เนี่ย plus หัวลาว assistant center ดูพงยูทามัสเนี่ยกูดูคนชื่อเซนชอบว่าจวเนาะที่จิตาเลนได้ตัวมัวป้าลียาตัวใช้ลูกตัวเป้ยูนอชิทาร์ชอบว่าจวยันในยาวเนี่ยจีจะชิตาคุณทับเป้ชิทาร์ชอบว่าจวเนาะให้จากกูลุงจำไม่เนี่ย plus เขา program ได้สต้องจว WIXK อีจีจวส่วนนี่ที่เราปัจจัยก็รู้สึกต้องจวดเที่ยวลุ่งตรงนี้เป็นสักกี่พุ่งยูฮอลลีวูดเกนนะเจ้ตอนนี้ดูรู้สึกต้องเราเจนชิตาลินเราจะก็ตัดต่อจากชีแต่ชิโนอาคีสก็รู้สึกต้องเราเป็นลงถ่ายเที่ยวชิตาลินแต่ยังก็ยังต้องฮอลลีเราจะเดี๋ยวมันก็รู้สึกต้องยังแต่เตะเราจะเดี๋ยวมันลงสักจวดหัวเจมันลุ่นนู่นนี่กูเราเตาดาวเตากูเราเตานะรู้เชื่อไปตัดต่อชิตานะมันลุ่นนู่นนั่นจีเราเตาการเดินฮะมากูสึกต้องเรากูเราเตากูตัวสึกต้องแต่ดูว่าจะเจ้าอีอ被二下二一被损，找一二被二下二一被损。họ biết thả số hỗ trợ này ít lúc chạy nhung trong những gì cái tên trà nhau lúc trong Minneapolis tao nó cho lúc chat tờ cho cái ba chỗ những gì cái tên trà nhau lúc trong Minneapolis kia chúng ta lên tới cho lúc chat tờ họ lúc trong Minneapolis này nhưng họ mua trong nhà cái cũng bắt đầu cái thả của tôi sẽ tổng donation là lúc là cho IOP ở nhà ở ý peso cho IOP ở nhà ở ý peso tao cái biết thả ta mua luôn luôn của tao ta xin nó kia anh họ mua luôn luôn nên sáng sớm tới được của tao họ cũng sẽ tổng tới được của tao lúc share và chỉ thả nói thì linh luôn mà thì trong nhà lúc còn họ lao assistant vậy lúc còn họ ở ba sau bây giờ này mong lo giá là khám nghiệm các bạn nhau lúc trong Minneapolis là tao là nằm đó xong là cho thôi cho nhau lúc còn họ quyền bao lại rộng thì chúng ta lên tàu lấy ít tu phong yêu tàu lúc trong Minneapolis thì làm một bên nhau lúc trong Minneapolis thà cho kỳ sĩ ba chuột bây giờ này mong lo giá là khám nghiệm các bạn nhớ là họ lúc trong Minneapolis trong xe lúc nào cứ tham gia store cho số cái chuột nào này ít tu cái tim lo thì sĩ tụi mua ba mà thay lúc đầu ưu số cái chuột nào Jean-Michel, welcome to you, Thomas. And Pa, also, every single time we have to show you, always showed up and help us out. And Thomas, welcome. And I just want to go ahead from the front and say thank you to Lao Assistance for always been a pillar organization to the city of Minneapolis in the work that I do. What you're Thomas tell to một ban cái tôi số hội cho nó. Bây giờ bí sĩ thà số nó, ở đây tôi thàn là ý xong áp hành của bên làm tiền đấy là từ tiệt đâu ta xin nó lúc liên tiệt tế là chỉ là lúc có liên nó là để từ giờ mù đồ ở thiên năng gặp lâu nè chuyện đấy thằng thế nó bên lúc gì bên mù là thọ kia các tụi kinh thiên ba thiết chỉ ta lên the Thomas, please introduce yourself before we proceed. So welcome. Thank you, Michael Liang, and we share the sentiment. Thank you for all the support you give us. I'm Thomas James Petbung Mai. I am the Tobacco Awareness and Cessation Program Manager here at the Lao Center of Minnesota, and I'm also the supervisor for our civic engagement and public outreach. So it's a pleasure to be here. Chào Michael, Guya Thomas, Petbung Mai, Guya the Project Manager, nhớ cho họ có Tobacco Awareness here, Cessation thế của cho họ biết họ program của Lao Assistance Center nhớ cho họ trong Minnesota, ở sang Minnesota nó. Thế của họ tiêu ít tu supervisor là một chỗ họ civic engagement program thế, trong xe tôi cũng nên nó. tụi mỏ ba thiệt các tụi kinh thiên tốt cho nên chỉ có tên trả thì hay thì có giờ lịch từ thiệt rồi thì cái ba tổng đó xong nó là lại xung quanh cho nên chỉ có tên trả chụp bao thì lúc xưa nhá tôi số cái chỗ tôi nó về cộng của Hollywood kia nhá trong Minneapolis ba rồi về trong mong bao giờ là khám mình được cái rồi chứ thiệt các tụi kinh được biết rồi nhớ rằng cho nó cho từ của ba lì của từ chạy lưu nhớ cho họ trong Minnesota đó.
Rochelle here, what Thomas here. Thank you so much to you, Thomas, as well. What your Thomas, share with us a little bit about who Lao Assistant is. What are some of the programs that you work directly with the city of Minneapolis in helping our Southeast Asian community in the city of Minneapolis? For starters, we are celebrating our 40th anniversary this year as a non-for-profit geared towards not just the Lao community, but for all Southeast Asian Americans and for anyone that requires our services. And our services are broken down into departments that are health focused, housing and financial focused, and then overall just bringing in Southeast Asian community members into the political process, be it citizenship, how to vote, where elections are taking place, information like that. But we also have expanded into covering and bringing in public input for public works projects, local policies, certain issues that our community members are facing to help get their voices heard out there in public. And I work specifically with the community engagement as well as our recovery department, which helps people with their addictions, be it opioid, gambling, or smoking. Nếu sẽ nó cho bé xong bóc châu là bé họ anniversary cho bóc châu lúc sống bé cho program bé mua nó chỉ mua nhớ nó cho health cái nó có hộ housing là cái vật chế thế cái nhất chia chỉ là người sẽ là họ như là một chỗ họ tới cái ô nổ chữ cho đi politics thế là một thì phải cho tới chân正我那啥啥咯，là một cái bom bài lo cho public works lo thì cái là một hai cái我个都说là cái số nữa trong nó thế là một xử lý cho tới local policies tới cái我cái của mình nhớ trong hồ cho rõ trong nó thế. I was looking back at 2023. Share with our listener one or two top things that Lao Assistant has worked with the city of Minneapolis that really had good impact in the Southeast Asian community. Sure, một trò thì là một trò đầu ở pan mình có bé thả sẽ ý là ở nhà chính tranh của lúc còn họ Lao Assistant là đâu của hậu lĩnh cho lúc trong Minneapolis là một ba chơi chùa để nếu muốn lúc thì hành đầu bé làm việc sành cho nên mong là là không mình có nhớ đầu lúc trong Minneapolis là chị. I would say that there are really three big things that have been really impactful for our Southeast Asian community members. The first is our monthly food pop-up, which we're having again tomorrow. And if you're interested in live in the city of Minneapolis, contact us for next month. We feed over 100 people every month, and we provide free food and that are Southeast Asian focused. So we always provide rice, we always provide vegetables, we always provide some sort of protein. So that's something that we're very proud of and happy to continue and continue growing to be able to share with more people. The second is we worked with the city of Minneapolis a lot for vaccination clinics, especially during COVID and post-COVID, to make sure that people not only got vaccinated from a trusted source, but they also continue to get those boosters to help keep our community safe and healthy during that trying time, as well as provide a safe space for Southeast Asian community members to come and get those vaccines and boosters. And third of all, our direct services has gone through the roof because a lot of our Southeast Asian community members, their healthcare is either their coverage is being changed or their citizenship green cards need to be actually put in forward so that they can become naturalized citizens. It's been every day has been an adventure here at the Lao Center. And being able to coordinate and work with people like Michael Yang and the city of Minneapolis has just been instrumental in making sure that Lao people and all Southeast Asians have at least a space to come and get what they need done. Bé mua tao bé dài bé nhưng rồi xia hình cơ tao tao là tao show up hạ bé đang có bé nó bé dài loi bé mua cái rồi xia là một chỗ trâu như vậy số thời nhiều họ bé họ hoa monthly food pop up nó họ bé mua khẩu nó bù đau đầu nên họ nói chuyện nhiều chủ sĩ trong thời kỳ nè chứ số lúc thì bé là một ba sau tàu cha ít bùa gì nên nhớ đầu nó bé mua rau món nó xử lý là một chỗ chân hay Asia bé mua chú lô rau lô gai lô họ nói ít họ bé những trong xe hàng thì bé những chỗ xe trong xe cho là một 我到某gì
พอที่อ้อนจะไปขอ vaccination clinic เนาะไปnhất trong đầu lúc thầu lúc chạy nhiều mà COVID nữa là thế tất cả nữa là bây giờ là một bát cháo là đầu cái cho nên tua chắc cho cũng chua nó cái là một bát thì thái tụi các món nó thế chỉ ta lên đó xứ là họ cái là một cha cho cũng chua booster sát sự tất cả là tí cha cho thôi cũng chua là một bát thì thái tụi các món nó ta là một ô cỡ cho nên nhất là sự này sẽ ta một cái nhà sáng họ thiết kế nó chỉ họ cái nó các khu rồi là một nhất là họ nói này là nó tao là nó tao giờ là thiết ta là số là bây giờ ba giờ tới nơi là một ôn hành sản xuất rồi tới chờ nó thiết thiết mua nó tao chọn tao giờ cơ bây giờ nhất cho tao họ lao sản xuất nó chỉ ta lên nó sẽ một lúc giờ lúc nhưng mà một cùng tiền cho họ lượng cho cái lo máy cổ lo thiết cho nhân cho họ luôn cho mình là bồi nó. Thomas, if we look back there in 2023, there's so many works that we worked in partnership just to have this from the city standpoint, working with your organization, with other API and also Southeast Asian individual and trusted leaders in the community. We were focused on hate crime against Asian Americans, civil rights department, how to help people file discriminations, community gardens, renters' right, bonfire during the summertime, public works jobs that are open up in the city, public works, the community connections conference like Minnesota Care and Summer Parks, minimum wage, small business, housing, a liaison, COVID-19 vaccine, like you said, in school immunizations, driver's license for all, election, snow emergency, tap water, and just the most recently, food safety. These are some of the key works that we have been working in the city of Minneapolis to benefit all of our Southeast Asian residents. I want to start with the driver's license. Giờ đến thì đã có một sai đầu lúc trong áp cổ bê là bên cho họ bị của công tiền cho nên lúc còn họ theo lý lúc còn họ là một hai cho kiến trung cho biết cho nên tới đa lâu yo và song the phong cho nên vận trung cho yo nên cái một gì hay cho community garden lấy tiền cho để thà mấy nhân trong Minneapolis phụ đó là mấy cái sinh và cho không nó luôn hay cho để có họ ý tu chủ sau chế nhau cái không muốn cho đi cha trao tờ nó rong này cha họ lưu trữ nhau trong Minneapolis Public Works rong cha lưu Community Connections Conference một trong Minnesota Care thì Summer Parks hay cho họ minimum wage là họ thể nghiệm cái chấp là họ lưu nhau trong Minneapolis cái là lo small business một trong cái nhau và chế cho công chúa xã đó COVID của cho lo driver license lo cho nên một chia sản xuất chỉ yêu muốn đông tới nhau là cái tao cái bọn bạn nó chứ snow emergency một trong cho đây biết họ tao lúc sinh thiết chỉ ta lên đó hay cho yêu cầu cho ba thiết tàu đâu chỉ cho một món hay cho cái và yêu ba trong ba món mua đồ linh tụi nó shit had cho the driver's license này có bỏ đâu thì cái driver license cho cái PA kia cho nó mới biết sinh nó một driver license có tàu này ba cho chế nhau luôn học sinh mình sao ra chơi thì các chúng mình đông tới nhau tới chiều nó lo cả liền nó nó ba tàu bây giờ nên một giá thiết cho tin là nhưng trong mà bị bỏ tới thì ba tàu đau lên đầu tụi chúng mình đông tới tụi họ tôi thì ưu tôi chúng chỉ tới sản xuất là ý dạng đi we got a driver's license for all. How beneficial is that for our Southeast Asian community from your organization's perspective? We know that from the city's perspective, the ability for people just to get a driver's license, even though they may not have all of the immigration paper that are required by law, how beneficial is it for people to have this opportunity for them? It's life-changing, especially for younger generations like myself that are trying to get back in there and help the Lao community. We're not experts at Lao language, so some of the questions and some of the information that we might need to get out of our community members is going to be difficult in terms of a language barrier. But getting them that document that says this is their name, this is their birthday, height, age, weight, address, that information, clients will come in asking for tax help or applying for citizenship. And if all we got to ask for is that driver's license, and now we can get most of the information from that. And then if we have specific questions, we know what questions we need to ask because all that general information is there. And especially for a lot of our community members, they still only have like their permanent residency card or their, not their full-on citizenship. So that driver's license really provides a piece of hard evidence and hard data for not only ourselves, but for the city of Minneapolis, Hennepin County, state of Minnesota, federal government,
it helps us make sure that we get the most accurate information out there. And so for our work, it's quintessential. And for the community members, it's also just something nice to have. So they might not have, like you said, all the citizenship in place, but they at least have a driver's license and they can feel more of a part of the great American community. hay cho nó bé này bé chỉ giờ bảo lùm lo bé chỉ cho nên giờ là cho bảo lùm lo giờ mà hay lùm lo đâu lỡ thì sẽ bé ở mua chọn đó nợ đây là muốn là một cho lỡ là một cho là lùm bé lo nó yêu lo sẽ là sẽ một trả nhà một trả là chơi nhau ấy ô đi nó thôi là một quan đông tới cho sẵn sàng rồi chỉ thanh rồi tiền tới nhau mua nhớ cho nó lại đây lại sẽ trả chế rồi chỉ phần nợ cho nên phải lo những gì đó vì hai để cho nên chứ chống rồi nhớ rồi nó chỉ là chỉ tàu là chuyện gì vô cho nên permanent residence họ nói chỉ này vô họ dùng một bát tàu cho nên thế này nhớ cho chỉ tại hai để nhớ rồi đâu hay là bên nó solo rồi sang mình sau đó là sẽ đó là như vậy họ dùng một bát tàu rồi tàu họ chờ tới chỗ đèn đỡ lại xe nó mà như ít họ trực chế như thế bây giờ tốn cần là một xí thầu lớn mua này để họ nói cho là một để thế này dùng gì được. Brian, one of the things that I remember we've been working with our assistants was on the issue around security, policing. At 3rd Precinct building, we have a specific meeting that are targeted Southeast Asian, and with the new police chief, Brian O'Hara. He's been really engaging, and we have this conversation about how do Southeast Asian people feel, how do we, what we need, what do we need to feel safe in our neighborhood? That conversation was really good. We have participation from our citizens and also from the Hmong 80 councils and others to really provide idea. And now we're moving forward with this brand new police chief who is, who has joined us and has been a really awesome leader in working with the community. What's your thoughts on that? And how we're moving toward public safety in the city of Minneapolis, because we know from the city that it has provided opportunity for people to have a voice, to voice how we can feel safe in our own neighborhood. 係即係正正就不好想把個背能夠背呢，要係做都正是做幾把車你自己等一下，背去他們去做 3rd Precinct 啦，要你覺得落的 3rd Precinct 那裡我找到佢哋那邊麼，但係倫敦 Minneapolis 麼，以後給其他不到單到那邊成倫敦 Minneapolis，就是繞背麼，其他繞背就蒙來一啦，佢們一個人，路共學老師是你要一路都共的背啲啊，你個波咧做你個波好，你咁那邊成你背波那間，但係倫敦 Minneapolis 都話，你波啲你我都學至於切不到那邊成都共地咯，冇其他做啲啊。被啥嚟呀？係真係被係能影響到被路 community， 被啲人joy， 被啲你 feel safe 啦，有啲被啲人讓到人生住就安全，能夠陪我嘢都要，人哋講你係好講學到你講你學博到嘅可能你滿足你冇得啲。I think that the city has taken a proactive stance on making sure that Southeast Asian members of the community feel safe. Chief Brian O'Hara and the mayor actually stopped by our building, Cora McCorvey Center, to present, their plan for action for getting more involvement with the community. And I think occupying those spaces physically is so important for our community members because that's where they come to see them. And that's where we can actually reach out to our community leaders to make sure that our concerns are being heard. Something that I've seen a lot more of is Lao community members becoming community service officers. I forget his name off the top of my head, but he usually visits our office just to ask us what are some of the things that community members are looking for, what are some concerns that popped up. And I think just having more of that and having more of our own peoples actually present and actually a part of that process is so important. And it validates the concerns that I think a lot of community members might not think are going to be taken too seriously if it's not being told by us to community members that are respected on both sides of the spectrum. The Chief of Police, Chief O'Brien here, tụi mình người nghe nó ô lì trong cái kia là một bát cho bé luôn cho mình police nó là mà lấy ô xí cho kiểu ô lì cái kia là còn là một bí là số bí là mình chỉ là tôi một cái nhát sinh là một cho bé cho nên nhớ được nó từ Chief here tụi mình nó là người mình thì ít họ kể là một
chưa cái tàu rồi cho nên nhớ đâu cho bây giờ nên thế chỉ ta lên là xứ là cho bây giờ nên rồi là mới là họ sĩ lại là mỗi cho bây mỗi tu rồi là mỗi tu community service officer thế thì họ nói tối họ kể cho bé là một chỉ tao kể cho bé là một thế tôi kể thật sự là một đâu là thế chỉ ta lên là xứ giờ mỗi bây giờ nên là sĩ bây giờ tới là một ổn định lại được chỉ họ nóiว่าtao bắt đầu là một biết khi tao đâu là để bé mua ít phần nhất cho hậu thiên hoặc khi tao để là không mua cái hử tao ở xa thì sẽ ở tao hử gửi vậy. Brian, one of the in the news that came up and really got people to start talking is that Minnesota's cannabis law that just came out. And, it's effective August 1st, 2023. It allowed certain people of age of 21 and older, they may use, possess, and transport cannabis and marijuana. In another word, it's marijuana. What's your thought on that? Because I know in working with among elders and leaders, this has both a good side to it, a not so good side to the cannabis law. As you may or may not know, many Hmong families and other Southeast Asian family moved to California, then to Oklahoma to cultivate this business, to do this business, and now is moving Minnesota to make it legal for people to start possess, transport, and use this product. What's your thought on and the people that you work in the Southeast Asian community? We know that this is a huge thing. I have the state came on my radio show and we talked about it. What's your thoughts on it? What are you hearing from community about the new cannabis law? When it first took into effect, the immediate reactions that we saw were people. Right, let me interrupt you quickly. 依家我必须谈真正做朋友，很多年不是出现了，你比如头一里要怕那个背那么你要抓在好多生命的时候都学到，我叫我们用能够一种天的产能，一种到了么10天和末天了，和教导呢和我3到还做3呢，人出现了，bây giờ muốn cho trong thiên lý cho nhau liền rồi là không biết là nếu muốn到 California muốn cho 3muốn到Oklahoma 的是那么样那了呢，我的讲呢，我搞我后来天路讲我后来做山州我的总共是的那行哪里家庭的，可能那个搞啥的家，还得做家还做我3年生命的时代了呢，你好容易家的这年的今年了，你莫出息都没到是的10年生命的时代了。When it first took into effect, I'm originally from Illinois, and we passed cannabis legalization laws before the state of Minnesota. So I've seen that transition phase before. But what was different about up here was a lot of committee members came forward and were like, what does this mean for previous charges about possession or usage of marijuana? And because of the legalization of it, a lot of these charges can actually be applied for getting removed off their records. So I think we're going to see a positive impact in that regard, because those are some of the things that are halting people's citizenship processes, is little things like that. So I think that's one of the good aspects of it. I also think mental health wise, it could be used as a proper medical resource if it's used properly and done the right ways. My biggest concerns are inappropriate usage of it, how it's going to get into spaces that are preoccupied by youth specifically. We already have an epidemic of vaping in this country, and I can see that vaping marijuana might become a rising issue among schools or places where it shouldn't be used at all. But yeah, it's a double-sided coin, with a lot of other issues. And I personally think that the positives are going to outweigh the negatives, but I'm also thankful that the state of Minnesota is being precautious in how it's going about it. Like Illinois legalized it, and relatively quickly it was already out in the public, and immediately we saw rises in high school and middle school usage, which that was very concerning to me. But the way that Minnesota has been handling it, I think has been more appropriate and more strategic in making sure that it's done the right ways.
So as long as it's done the right ways, I think it's going to be more positive than negative. It's just that now we as community leaders got to make sure that we properly educate, properly talk about what does this legalization mean, how will it affect community members, and what are the quote unquote appropriate uses for it. 后边有可能你个手臂咯，也冇叫那么我个，冇จอใจละ冇จอกูไม่กูตัวรอ到Illinoisอยากรู้想要的书legalize เขาไม่ว่า那วันเต้ Minnesota 了，给กูยัง的书就看到了，难道叫他可能出现了冇？难道叫丁丁一个被就这种呢被就那了你对了了，因了冇係錯嘅。呀那好有我哋家到了，可能我哋那就那么巴到了就顶那个的都就自还这好给洗咗散了，可能我没有我到一个好给，那么巴到的了切可能为的可能你一个给煮，那么就顶那个那么我能省下到的攞的全咪嘅咯，họ là một hai cho đó họ kể sĩ là đó kể món cái nó nếu như họ kể trong là một bát đó là cái do để sĩ thư cho mình nhiều lúa nó cái tiếng cái họ kể去身边主动么叫我们谁学着个了sĩ这里这họ kể lấy chủ động么叫我们sĩ sư do để sĩ cái thư lỡ nó chỉ có cho dùng yon đầu đuôi đi cho pay là xử lý cho lúa nhớ cho họ nó tới mua tính mình lo cho họ kể là về là kể giờ hỏi họ kể sơ sinh rồi giờ thì chỉ là mua cho sản nó cho là mua về cho một lần của nên đợi giờ thì họ nói có là tính mình đầu là một sự gì giờ mình sẽ nói lúc sau mình sẽ nói là tiếp bi我前问题呢，那么八个贴照。họ kể giờ là một sĩ cái xã nào thế hay là sẽ có sĩ đi trả để thế thì dùng thế giờ có nơi chạy đồ dùng nhiều dùng đi trả đồ cho tíนึงcho mình nhiều dầu cho mình nhiều lúa thế cho nên cái là một sĩ nào giờ để bé muốn cho là một sĩ cái thứ cho đi cho họ kể sĩ xứ nó cho nên nhiều dùng nên nhà nó nhiều dùng đồ thì họ dùng những đầu đồ họ chân đầu đồ họ pay了。你这个对那家要的高级要一度生产了，要一度么，当到要的钱呢，一度那米干么当到的个要生产了，要 U.S. citizen，去炒水了，去炒我叫，去炒么，去炒个去炒么叫散了，要到个去。个路这边的，也得个摸了的，这来后面的时候，那么找这家都是到了无时就能够一种的手的是，也得个好去生产了的头，一个时了诶，个好摸得蛮多呢，也给我。都正事呢，就你大个我俾呀，到啲你保持到我作在住都啲條咪間咯，係做 immigration 咯，有啲當地有啲條咯，有啲個知道有成三咪間，即係學士就錯啦，到了十就錯啦，到咗天末天好末就散了，你都搞到這呢，一邊個嘛，大家諗到你是他們今天，Thomas, share with us any additional information that you and Lao assistant and you see in the Southeast Asian community in the city of Minneapolis for the past 2023 year that has been effective and positive for our community before I let you go. Khi mình chỉ sẽ có nhớ là trở đi nhớ là lúc còn hậu ni cái tổ là một sai đó bây giờ nên mong là là không mình nhớ là trong Minneapolis này lưu giáo ở chỗ thật cho cái bỏ đầu tiền nếu mà nông nghiệp thiết bị hoặc là khi cho họ luyện nó thì ba đầu đó thì chỉ cái tên trả xong áp hành của bên nó giờ là chỉ vấn đề của cho mình. Once again, I gotta go back to my Illinois roots because I grew up near, and some community members might know about Elgin, Illinois. There's a high amount of Lao people there, but there's no organizations. I mean, there are, but it's more like a elders country club. That's not like that's a place where you can go to get help, or I need this letter translated, or oh, I know that they have events that are specifically for helping this problem or educating people about these issues. And when I heard about the opportunity to come up here to the Lao Center, I originally had no idea what to expect. I thought it was going to be, I thought it was going to be small and not a big deal. But after, 40 years of working with the city of Minneapolis, working with the state of Minnesota,
and seeing just how much of an impact we have on the community in terms of just everyday problems as well as lifetime problems. I mean, you name it, we do it at the Lao Center. And no matter what the problem is or what the issue is, if people come in with concerns or they just need to, it shocks me how we have the capacity to tackle something that might seem like, oh, this is a 2-minute problem, to things that, you know, they've been working their whole lives on, and we're able to address those issues because we've had years of experience in working with those problems. We know those problems from our own families and our own experiences, and being able to have such a wide range of work is one of the most fulfilling experiences I've ever had in my life. And I believe you have Hmong speaking staff in your Yes. organization. We Nuchi, who is one of our main direct service people, she speaks Lao, Thai, Hmong. So she's been quintessential to making sure we can get out to the Hmong communities. I myself speak and read Cambodian, so if there's any Cambodian listeners out there, please come in. I'd love to help you. And I think that's something that we've been trying to push and just keep on pushing, is that, yes, we're called the Lao Center, but we're a center for everybody. Giờ cô ấy đã thả ra từ tuổi của nhớ trong đó Illinois nhớ trong đó bên môn ở trên thành phố hiện đại đi trong cái mà chỉ mới lúc còn hồ anh nhớ là một ba tàu rồi nhưng mà ít họ xử lý cho ít họ chơi đâu cho nên lầu muốn sử dụng cái đó là mà thì chỉ mua ít họ chơi đâu thế nên cho là chọn thông tới một chỗ lợi nhận rồi còn là ba lô là do một thẻ một cỡ nọ ở tàu cá của tàu tí là một lửa tàu có cho xong cho luôn đâu mình là police thế nhất trong là sản xuất mà của mà lên họ là một bỏ tàu hay chả wow chả của trắng lo đéo chả biết tí một họ bệnh sử là một tí là như là một kho tàu tây tên mình môn cho nên mua nhá đâu không nó em thấy nó biết qua tàu sai lấy tàu lợi vì là biết bảo trợ biết giờ tàu biết tới mua mà biết tới lý cho thế tới bảo trợ tới nữa là chỉ biết là một bát tàu tàu lợi here 俾หัวเหล่า center เนอะแต่ใช่ไหมเป็นยังป้านันโตหอหนึ่งอ่ะมัวหนึ่งมัวตัวหัวนูชีเนอะหนึ่งยังหัวหนึ่งยังเป้าไฮลูมบลอไฮลูไทยไฮลูโมแต่กูตัวเข่งเกี่ยวกูเป้าไฮลูขึ้นเหมือนไอ้ไฮเกี่ยวกับจะช่วยตัวจะต้องเก็บป้าเราจะชิดตัวนี่เก็บป้าไปยังมัวเกี่ยวกับป้าต่อ I want to say thank you to you, and also thank you to all the great staff and Lao assistants, and especially your executive director, Sunny, for always being helpful and a strong partner from the Southeast Asian community with the city of Minneapolis. Thank you for your time, and Happy New Year. Somebody, it's BMI for a lot of people. For the Hmong community, it's our new year. And so Happy New Year to you, and Happy Holiday and Merry Christmas to you and all of the staff. Please tell them we say thank you from the city of Minneapolis. Thank you so much for coming in. Oh, it's our pleasure and our honor. So thank you. And Happy New Year. Watch out, Thomas. Got here. Got done to Hollywood and near Hollywood. Kenya, look go Lao assistant. Near Hollywood, near part of London, Minneapolis. Near itu pung you Hollywood, London, Minneapolis. Cho nên tôi chân ra chân chính nhau trong chia thì Merry Christmas thì tôi cho tôi một bao các tôi sống với tôi nó tôi thì tôi sai lúc tôi cho biết tôi cảm thấy họ ni có tôi ba bé tôi cho được cái cái chuyện này nó chỉ cái nó không. Thank you. We will take a short brief break, and I will be back to do more just news bite. And so thank you. Bây giờ là ít tiền là là sinh chỉ được cũng thả ra để lúc sau để những lúc mình rồi nhá để thao sản chỉ cái nó không. Cái sao tới tôi nên nhận tua có lúc công trình我给侬写了点点字，我给侬写没多米鸟，来要从我讲，来的一轮等，也个也一度都烂菜多，cái giờ cái là cái luật rồi, cái tiếng Trung mong sẽ được bao tôi chân là có,也个啥tới tôi nâng, tôi thấy cái ra đan nâng, kinh cự đó có, trên nâng luôn nâng, mua ít đây DVD khởi chia, chơi, rồi tên mấy tôi mình nhỏ, thay tôi có, tiền có, thì ở đây DVD tiền lọt có. Giờ cái sao tàu ít tuần nên tôi thấy cái lúc công trình cho được cái tên là trả sai như đó YouTube cái lúc bỏ cho cái lúc công trình giờ cái mình chỉ tên chỉ chờ là hỏi thì cái thầy họ vào hỗ trợ giờ cái chỉ bảo mua ít đây DVD cái sao tàu ít tuần nên mua ít đây DVD rồi có ngã tua của ba tàu rồi có
giờ hay tiệt cái xã tàu ít tuần nâng mua cái cho cái xã khu thủ cho là của đùa dễ được cả thì ở đây DVD tiệt là được cả cú sẽ tông giờ xã tàu bé tàu sụn sụn ít chi chuột chi xã tàu bé tàu sụn sụn ít chi chuột chi ở trong nhớ trong dịch cái tình trạng xử lý sự kiện nhau tàu vào tập chế luôn trong Minneapolis thì cũng bên hồ máy của sinh ya ở luôn trong Minneapolis họ cho họ lưu hồ neighborhood community relations department ya tu sẽ hiểu bây giờ mong lo ya la khamin thế cả ran tan thọ và đặc biệt họ sẽ thà cho xong ở phần của bé thì luôn trong Minneapolis cho họ lưu kia là một trong những cho lưu công hậu lao assistance nhau đó tàu luôn trong Minneapolis bắt được những gì cái tình trạng trong cái thì thà tạo lên nào là tao này cho những gì cái tình trạng là chỉ cho ở bây giờ我估知道我那叫我孩子是个要看到那点样的xử理清楚，不然我得谈着 hate crime 咯，那言论中就被种能斗大咯，还做 civil right 咯，还 community garden 就那个啲人就知道那了，要点你莫罗去弄，啥帮子样的啲 food safety 有种么那家诶，这里我胡咯，那叫做在切有啥个事儿办了家。我做 snow emergency 我当时到，但是呢，有老snow 等到呢，头路线我 snow emergency 呢，只得车呢呢有的家，那ที่จะได้ที่ได้好呢，就 tap water 了，就ได้好呢到路线呢哈，要จะได้我湖ที่你只么么的知道呢，这个等着，等到也别到我的要路，从明年不是到一想到了嘛，我做着呢叫呢，我只有你多讲，对ที่到注意ที่你要湖上动到股还 clear 的股ที่少疫苗的ที่好多只股塔这点，你啥个呢？就把的家还做给我挖些鸟呢，给我拉罗呢，minimum wage 呢，来提你个给要提你个，学茶中间呢，你叫人可以用，你就么他们其中一点二盘那个不呢，我考提给吃不了 minimum wage，你要弄什么呢？不是你有业了，那再加有了没人业了，其他那个了还。จะชั่วสาป้าเราโควิดก็จั่วเรานี่จะไม่ตุ้มอยู่แต่อ้ำเกินเต้าเราอยู่สาชั่วนี่ฮะสาเต้ากี่ป้าเรานี่เต้าเราหูตัวเขียกูอย่าเด็กก็ชุ่มมันต้องเต้าก็ตัวอยู่ก็ตัวผมเราเต้ตัวก็อยู่จีเราอยู่ปนอย่างที่เขียนเราอย่าเด็กเรามีตุ้มอยู่ต่อก็ตัวก็ชุ่มว่าไรสินจัดเชก็สามูเสียวจัดเชก็สามูว่าไรสินจัดเชเราเขียนกูที่นั่นหูสะต้องตัวกูจิตาลินเราชัวจัดชัวอยากกินนักข้าวกูยังต้องจมเนี่ยเป็นอย่าเขียนกูนะกูอย่าเดี๋ยวป้าตัวนี้หรอกมาม้วนนี่จะหมดทอดอีกข้อสักเนี่ยที่ก็ที่ในจันทร์ข้ามาช่วงนอไปรู้ตรง Minneapolis รู้ Community Connections Conference อีช่วงไปมวยเรารู้ conference นั่นเราอยากรู้เกี่ยตรงสิทธาสินจีไปสั่งรู้ตรงสิทธาสินจีอยากรู้ตรง Minneapolis ตรงช่วงนออยากจะรู้ออลินดูอยากทอกันนี่ตัวเจ้าตัวว่ากงจะไปมั่ว给工地投注意的，有其可能中面呢，不是呢，我容易讲都讲是呢，容易讲给那干好，你啥个容易讲，你多讲会投说，呀，你个去多讲个去投说的，容易有几么说的，讨论我到底有几么的去害的，有几年有说到我知道的在家了，没人到老了呢，人家这个的人讲呢，有早路小里比里路一年多就会有到谈子的，路 Community Connections Conference 中山拉比省市他，要弄中面呢，不是到路20度，要路是。路20度路往天气要考跳对的，我要谈这团里主动弄天呢，要得估一边要估嘛，末路是好叫做那要到 Minneapolis Convention Center， 要得那知道木和的一边嘛谈这的知道领导了，估嘛要限制我到1度就会到20嘛，都限制着那点要容易讲，人家这个的那查他呢我现在那个他们就一边我只有问题那么大家谈。个ตัวนี้เดียนี่จะรู้ชัดแต่จงจะได้สิแต่ฉันกูถ้าสิจะรู้ชัดแต่กูยอฐานจีต่อเดียอีกข้อชับเลยแต่ฉันย้อนเราลุ่มจงมินนิอาโพลิสย้อนต่อใจนังก็มิลเลียนเนี่ยรอต่อว่า U.S. Department of Transportation เราหมู่ป้าที่ข้อจะ project เราได้เก๋หมู่รอไอ้ก่อนนึง save แล้วก็นึงย้อนยัดเส้นตัวส่วนตัวนั่นแหละเขาที่เขาที่อ้อถึงแจ้งให้มาที่เราเนี่ยที่ช่วงนั้นรุ่นตรงมินนิอาโพลิสจะ City Council เราจะแต่ละคนเราทัดเชอร์เจอร์รุ่นตรงมินนิอาโพลิสแล้วเราหมดเช่าดูจุดตรงเลยตัวเจ้าเมืองเลยตัว Mayor เนี่ยเขา budget ให้เดียอยู่ป้าตัวรุ่นสังรุ่นตรงมินนิอาโพลิสเนาะเอาผ่านนั่งกับเปล่าเนาะจงมีจานนะอย่า1.2 billion dollar那也领导开领导到那家我呢我自己寻叫 tax levy 你原业务到招就呢叫那叫 tax 有了叫么叫了谁叫我们到那没被省啊
họ này khó của thà đó này lúc chắc đó này có thể này ít xe ya để này nhỉ cái là lúa cái và有他我弄到我vào họ vàoเขาchế đó nhớ họ luôn trong Minneapolis Community Planning and Economic Development luôn department là lúc chờ họ luôn là CPAD là Community Planning Economic Development bên một tụ thời cho chia nhau đó họ là chủ luôn department là Eric Hansen này là tụ sở chỉ chia là một tụ chủ chừng nhau họ thì anh em một luôn này sản thằng này thà này sản chỉ nữa là nên引起到的那他那个注意给我拦路啊，给เขาว่าเขาเจ๊给我的家，你莫给我些家，人家到知道你了，你到了古曼半年前，就手动贴都那我那主到谈的家都对呢。知道你那不大我对他们就来，怕能够包呢，要弄到 Minneapolis， 给เขา minimum wage。là do kế và thiệt đi chấp lời cho nên họ luyện yuan dây một trâu cầu chỉ đó là chỉ cho xa xỉn tao ít số thì cho chấp lời chủ yếu cầu chỉ đó là chỉ cho xa xỉn tao ít số nhau trong lúc trong mình là sẽ khởi lên trong này giàu nhiều gì chỉ ta lên đó lúc xưa và bây là một trò holiday là do tiền New Year thì Christmas nó lúc trong Minneapolis cho kế you take care là do thể cho phi và này là cho cái và thể này họ Samopa adapt itu animal nhớ đó họ Minneapolis Animal Care thì control nữa nhớ là vậy mỗi này Samoa adapt itu Âu cho là you này sa adapt itu Mỹ là vậy là chia thì mua nhớ đó họ Minneapolis Animal Care Control thì luôn trong Minneapolis lấy chỉ có này thì ít khó cái gì luôn trong Minneapolis mà đi ba trong cái đó còn này họ ba tàu ít khó chính chấp lại theo đó chỉ cái tên ra thì nhớ luôn trong Minneapolis Civil Rights lúc theo họ lựa Civil Rights Department你要一路跳我风，要点我遵守内比的个要一路能我爱慕事，咁我讲，那要点个人这里一路跳我好留吧，一路能都陪吧，那要点我当路陪吧，那要点路都能陪到个吧，谁知道个吧，遵守个位的要讲爱慕事啦，个真爱在到位个叫路走位个要蒙个，那就你风到。Lu Civil Rights Department 呢，運動到有實踐前將那個買了，運動到風八度個，都是個去做提因比數，嗱，因為對話咁我好慮個度耐了，我陪我見到個尊重個位要個要蒙，為個那麼蒙係路蒙，誒來尊重個錯就尊重有位嘅能走，就可能咁我就係實際一號面嘅 Civil Rights Department 嘅，一號面嘅 Department of Human Rights，你冇實際地睇個。好論中 Minneapolis Civil Rights Department 啦，lúc theo họ liên lạc, 有把運動到風，不到到個時間，個其中一體一半年來一行嘅字，可能來到呢就nhiều字，睇就個啲人揸實啦。còn này theo bao thì ô, những trong Minneapolis cho kỳ ba chuột những trong này cha, và ta có thể thả mình gì là lúc trong Minneapolis xong ở pha nên có bên nào tàu trắng tàu già, của ấy thu họ luôn họ có thể bỏ tàu tiền lợi, của tàu trắng tàu già cũng ba tàu bên trong mong sự là nhớ lịch sử lý chẳng tao tao xa tua là chủ mua xài của lục mông, giờ cái chữ bao lục mông cái từ tao thiết là giờ chủ chỉ cái phụ tí tao là cũ bên mình chỉ cái ba được có thiết nè, bây giờ anh mới từ cái tin nhắn rồi luôn trong Minneapolis bên North Minneapolis xong tao là nó xong ở phần này của bên nào, nhưng lúc trẻ chỉ mới học retain hoặc là mới phát triển vào nè, chủ yếu trong nhiều là kỳ là một kho,แต่是那luôn trong Minneapolis từ council member here luôn trong Minneapolis cho tu họ lựa xài họ lựa họ tôn trọng những thả bế tầng chữ gì thì vẫn chế cái ban bây giờ nó khó nó ít khó thứ ba tổng tàu trắng thôi ya giờ thì có một tu một kỳ là xã tu một internship nhá luôn trong Minneapolis thì tao đâu cũng有ba rồi này cho nhiều việc thiệt cho tu cái gì thì bên mỗi họ urban scholar program mỗi cho program nó kia sau hai thì cái họ lựa nhá luôn trong Minneapolis họ nó ngủ trong cái nhà nó kiến thiết họ lựa trong nhà họ lựa tới nhá là họ public works này người giống cho họ lựa nó cho một ba trong kia rồi chỉ cái tên trái nhưng mà tu một kỳ là này từ xã tu họ lựa trong Minneapolis chỉ họ là vậy họ dùng trong plan luôn trong Minneapolis là xã cái cho nên qua họ lựa họ người sở chỉ cho nên của nhau họ luôn trong Minneapolis chỉ cho thì giờ chỉ lý chúng ấy tôi nên mong họ lựa họ chỉ mấy tôi nên đủ là mấy là họ yêu chủ cả một cho nên trong này cho biết làm biết sự tu họ lựa cho họ nè nên cho nhiều chỉ sau sẽ đấy thì này ấy tôi thấy cho là giờ thì có xã mua lúc số có xã tự số có mà chỉ bao nhiêu một thứ này hồ sơ thông tao cũng tao trao IOP ở nhà ở IB số
trâu yêu bé họ xả gì bé sùng cú tụ sách cho bây giờ mong lo ya là khám mình thế current nhớ là họ của lúc sùng can lúc theo họ lựa của neighborhood community relations department để mua ra chỉ cho nhẹ mua ra chỉ nhiều xiên cho xiên họ chỉ bỏ cái cái ba là khu đồ cũ nè giờ đến nay sao khu đồ cũ là chỉ khu tàu tụ stop tàu tụ mua họ nên tàu PEE là tàu nên tàu PEE này thì cú sáng đó ít tụ mong thả là có hai lục mong xứ là những tàu nên cho thái luồng kỹ giờ là những muaก็จะเราหมุนถอดโดยถูกต้องใส่ลูกก็พยายามแต่ก็จีสัตผู้สัตว์ต้องเกี่ยวกับกูเองต้องเราผู้ชิดถาวเกี่ยวนี่ต่อที่สี่แล้วก็ชิมัวลูกไฟตัวไอ้นี่ว่าก็มัวเกี่ยต้องการกี่ป้ากูมาต้นจีก็เกี่ยวไปก็เจ๋งต่อนั่นกูตัวสัตว์ต้องแต่ด้วยเจ้าอีอไปอชาออีไปสุดเจ้าอีอไปอชาอเจ้าอีอไปอชาออีไปสุดพอตากูที่ถามมันจีเดี๋ยวจะเขาหลีไปต่อเขียนยังรุ่งจงมีเนี่ยเปล่าเราชงอัพหากงอัพหาหนึ่งก็เป็นเนาะxử lý các chính tranh chấp lợi ya các hate crimes against Asian American lợi ya kiến tôn giáo của nên mua cho bây giờ nên tạo đa nhà luôn trong Minneapolis nên mua cái cho xuyên nhiều xuyên cho họ là nên tạo hồ đồ cho ý thì từ làm tôn giáo yêu của phê đó này chỉ chọn đó nên của cú quan đại hồ đồ tu chính sự chỉ ta lên lợi ya thì thâu họ là nên bỏ nên nhiều xuyên sản đó cụ thả là tàu nên hồ sơ thông tàu của bên mà mua thiết kế thì có ba cái chuyện này đi trả nè họ nói vậy họ chỉnh chẳng hạn thì có nhau lúc trong Minneapolis có sao qua là lúa có chỉ bảo thì có pi đi trả bên nhau trong Minneapolis bên mua cái họ program who small business team mấy ba bên này là một ba chuột cho thì nên trả nhau lúc trong Minneapolis hay cho cái yêu là lúa này yêu pi đi trả có thể chỉ muốn nhẹ cái là yêu thì cái ba đứa con này có cái khi tao có lúc là lúa ở trong trả nè mà giờ cái gì tụi nên sau chuyện nhau anh chỉ có tên trả nhớ là tàu lúc trong Minneapolis có tụ chủ chế là nhiều và nhiều đó có và chế buồn thì tôi có nhiều xã chỉ có là lý do là gì và chế nó lên nó chỉ mua hi đi xí tên là có hỗ trợ tiền cũng này cũng yuan chế cái ba đó còn nó có hỗ trợ nhớ lúc trong Minneapolis nhớ lúc trong Minneapolis xuất chua chế là nhiều mua trái有主要的话跳少，我这个是我的头发那个真的那个好苦，也就从我那我配我这样，有多我早有这些，早有的个地方家早有的，没都没有，半年都是的这些，可能只不个么，那人家弄成么样不是？人家么给你写好多个天胡就一了到胡到背一了到。chỉ ta linh đạo lúc xưa ta tạo有老师弄了的哒，也得绕也得老师弄到对老师弄到了，在那边的我的一号边我像我旁那个边那天边成我到不能到，想到对那去，保持大几个里样的，要看到你这个在那家的头老师弄了，你到学那叫 change 的话，跳叫给的过大，要给起到过了参着，看到那点努一努二努背，到这个组织去本地车要给còn đàn mường đàn lúc trong tôi tu thiết chẳng xài cho nên qua họ lựa của cái tôi của cái đủ lại này thì trả tôi chế là một trong giá chỉ thọ niệm lòng nè niệm lòng em được cụ thản giờ thì cho thì chụp bao nó là hạt thiết cụ thiết chỉ là lên đó hay ít khó ta sẽ biết trồng bông sẽ được biết mua non mua hồng tầm tao họ biết chuyện niệm bông thiết chỉ là lên đó bây giờ ta lát tầm tao ba số ba mỏ cho nhà chỉ cái tên này trả tôi mười yếu nhớ lên mong village lo nhớ rồi tao muốn chào lo nhớ rồi về qua a good deal Oriental market nhớ về on North Minneapolis là ý đi bên mỗi họ program đã Blue Health Department who with their food safety là ý thì cái dùng ba giống mỏ trong lịch tụ nên nói thì có giống mỏ này cái dùng ba giống mỏ này有我的家庭里户做地包有么什么做地包烧地包那bên mỗi họ chỉ kia làที่สี่ý thì cái gì lúc theo là luật thì là cái sai chuyện họ ta tự有做的叫 food safety procedure là ý thì safety effort 了要点有找到配点讲有把种毛呢有个户口从某毛是从几毛种家只有找到 video 的到你晒呢摸路的就户口呢你这个对面家被老师写的吧被蒙了他个是人之间好像种路线那大的要被蒙路线被叫我是人那被叫在里的只摸跳到是人都是一个到跳到些啥的一真能听里那一路了个里就是这里不到天了叫我theo dõi khi là của bên mông chưa biết nhau giờ thầu lu giờ lu có lịch tỷ có lu có lịch tỷ có bé gì xe y giờ lu xe nó họ có sự đồng chí kia nó khá nhiều rồi có thể bao giờ tự trong có thể tu truy sự giờ sau họ có thể chỉ chờ thể nó thể chữ bảo phụ bảo giờ thể chữ trong thể city council sẽ hiểu thể tu chẳng sự tầm luônอยู่thể một phao đa lâu chỉ lo hiện giờ có sự đồng chí ba sĩ thao cho kia nó khá hậu cho kia sĩ lu sĩ ba
thọ cái này sẽ đơn chỉ kia nó khá nhân rộng xin chỉ đùa liệu nia là rõ mà đã có tuần chỉ này cụ tu sát tông ya trâu EOP ở xa ở gì bên sông trâu EOP ở xa ở gì bên sông cụ lúc đây hoa Michael Yas ya họ luyện luôn trong Minneapolis họ lúc chơi họ luyện qua neighborhood community relations department cụ ya tu sẽ chế bây giờ không lo ya là không mình thấy cái này mà đã chỉ tham gia khu đó cụ chỉ bảo thiết chính hoạt động này ta xin là cụ mà cho này bên mình chia họ luôn trong Minneapolis thiết luyện luôn trong thiết ra cái ba chuột đó này cái sự đơn chỉ kia nó khá nhân rộng lúc xong chia vô là nó thiết chỉ ta lên đây nhớ rằng Christmas donation đó xin chỉ đùa